Xin chào tất cả mọi người. Gần đây thì có một vài video ở nước ngoài và cũng có một vài video của Việt Nam mình hướng dẫn với cả chia sẻ là bơm nước là không cần điện, là hút nước từ dưới ao xong là lên ruộng lên mương các thứ này đó. Hôm nay mình sẽ thử nghiệm và quay thực tế cho mọi người xem là nó có thực sự là nó lên nước hay không. Mọi người theo dõi nhé, theo dõi kỹ chứ không lại bảo là mình làm sai, người thì phải bảo là không có cái này không có cái kia. Thế không mở nó ra, mở đi ra. Đấy, bơm sang bên này đi, bơm bên này cho nó chảy sang bên đấy. Rồi, đậy bên kia vào, đậy bên này vào, đấy, đậy vào, rồi, đậy chặt vào, rồi, đậy lốt bên này vào, bỏ nước ra, đậy lốt bên này vào, đậy chặt vào, rồi. Đi ra đây, mở cái khóa ở dưới lên, mở khóa ở dưới ao lên. Đây mở khóa dưới ao này lên, mở khóa ao ra, mở khóa dưới ao này ra. Từ từ thôi, mẹ mở rất là từ từ rồi, cứ mở đây, cứ mở nhỏ dần, có ra nước, có chảy nước, từ từ rồi, mở to ra như thế. Ra đây xem nào. Có lên hả? Đây, nghe tiếng của nước ọc trong này. Còn không biết là chảy được bao nhiêu lâu thì cũng chưa biết được. Đây, điều này, mày ra ấy này cho anh. Cũng có thể là sẽ chảy hết phi nước này thì thôi. Đấy, em nhâng lên. Đấy, nhâng cái này lên. Đây, có hút đây. Ọc đây. Có hút. Có hút. Đây, nhưng mà không biết là chảy được bao nhiêu lâu thì cũng chưa biết được. Ngồi đây đợi. Nó chỉ chảy được bằng lượng nước mà bơm trong phi thôi. Không cần biết. Bây giờ ngồi chờ. Cứ để đây từ giờ đến chiều xem là có hết nước hay không thì mới biết được. Hiện tại là có nước và nó có hút. Nước ở đây cũng có đang hút lên. Nghe óc trong này. Để dí sát vào đây để cho nghe. Không, nước nó vẫn chảy như thế. Nước vẫn lên đến đây này. Nước vẫn ở đây này. Nước trong phi vẫn đang đến đây, còn không biết là chảy đến bao giờ hết thì không biết được. Hiện tại là bây giờ nước vẫn đang lên, còn chảy đến bao giờ thì chưa biết được. Cứ từ từ thì mới biết được. Nước chảy vẫn đều mà đúng không? Chân ra. Đây, nước chảy vẫn rất đều. Hút đây, mực nước ở dưới ao với cả ở trên này là chênh nhau rõ rệt. Đây, chênh nhau 30 phân đúng không? Cái này phải chênh nhau 30 phân ở dưới với cả ở trên. Ở dưới ở trên chênh nhau phải 30 phân. Đây, dưới ao với cả trên sàn này thì không thể nào là thấp hơn được nhau rồi. Chênh nhau 30 phân nước. Có nghe tiếng nước ong ách chảy vào đây mà. Đúng không? Chờ đến chiều, chờ khoảng tầm vài tiếng xem nó có chảy hết ở trong tét khùng phi không thì mới biết được. Nhưng mà ở dưới nó vẫn đang chảy lên thì chứng tỏ là nó còn lâu nó mới hết được, đúng không? Ở dưới nó vẫn đang hút nước lên. Nó có hút. Nước trong phi là vẫn còn này. Nghe tiếng ong ách chảy trong này luôn.
Đấy, có tiếng vách nước chảy trong này. Hai đầu này, nước vẫn chảy rất đều, nước vẫn lên. Đây, nhìn lại không lại ông đứa mày quên mất mày bỏ cái dây bơm nước ra, không lại tưởng lại đang bơm nước vào đấy. Bỏ cái dây bơm ra, không lại tưởng đang bơm nước vào. Bỏ ra cho anh. Tháo cái dây bơm ra. Đây, giờ mình sẽ đặt cái quay ở chỗ này để xem nó bao nhiêu lâu nữa thì nó sẽ chảy hết nước hoặc là nó có bị hết nước hay không nhá. Ra kiểm tra xem là nước vẫn đang lên, nhưng mà trong phi gần như là hết nước rồi. Chắc chỉ vài phút nữa là hết chảy thôi, là dừng chảy xuống tận đáy rồi. Chắc chỉ còn một tí nước trong phi nó chảy lốt ra thôi. Nhưng mà nước ở dưới, còn mặc dù ở trong phi là hết rồi nhưng mà nước ở dưới nó vẫn chảy lên nữa. Nước ở dưới vẫn đang chảy lên. Bắt đầu hết rồi. Hết rồi này. Đấy, nó chỉ chảy được hết nước ở trong phi là chắc chỉ thêm được một ít nước. Một phi nước này chắc anh Thắng ạ. Một phi nước này chắc chỉ thêm được khoảng tầm ít nước thôi. Dừng rồi này. Dừng rồi. Hết rồi. Đã dừng rồi này. Hết rồi. Hết nước ở trong phi. Chỉ được một lúc hết nước ở trong phi là sẽ hết nhá. Đây nước ở trong này vẫn oách chảy này, còn một ít nó chảy lốt này. Chắc ở trong đường ống nó còn ít, nó còn tí áp là nó lén nốt xuống. Hết rồi. Hết nước ở trong phi là hết. Nó chỉ chảy được một lúc thôi. Đây, còn giọt hết sạch rồi.